Xin mến chào quý khán thính giả đã đến với kênh Lúa Vàng. Trong chuyên mục đọc truyện đêm khuya đêm nay, chúng tôi xin gửi đến quý vị truyện ngắn Coi khinh dâu nghèo của tác giả Thạch Thảo. Câu chuyện về người mẹ chồng coi khinh dâu nghèo, ăn ở không cân, cuối đời phải nhận cái kết đắng. Xin chúc quý vị có thời gian nghe chuyện vui vẻ. Đừng quên bình luận và ấn đăng ký để ủng hộ kênh, chia sẻ để nhiều người cùng được thưởng thức những câu chuyện hay quý vị nhé. Còn bây giờ dưới diễn đọc của Thu Hà, xin mời quý vị chúng ta cùng thưởng thức Coi khinh dâu nghèo, tác giả Thạch Thảo. Bao giờ ông mới sáng mắt được hả trời ơi? Bao nhiêu năm làm lụng tích cóp, bố mẹ ông mang cúng hết cho nhà bác cả. Con gái ông sắp lớn, cứ thế này đến lúc nó lấy chồng thì lấy đâu ra tiền mà mời cỗ đây? Ông không lo cho tôi thì thôi, ông 40 tuổi rồi, ông có hiếu thì cũng phải nghĩ đến thân ông, đến thân hai đứa con gái chứ. Cứ chiều đến đi qua cánh đồng thôn Trại Ngỗng, người ta sẽ nghe thấy những tiếng chỉ chiết. Thím Huyền đứng chắp tay rồi chống nạnh nghiến răng với người đàn ông đang loay hoay nhặt lạc. Đó chính là chú Hai Điếc, nổi tiếng hiền lành và đáng thương trong xóm. Chú Hai bị vợ mắng, chỉ ngước đầu lên cười hềnh hệch như không hiểu gì. Điều cười của chú càng làm thím Huyền tức giận và bất lực. Thím thở dài cấu chú một cái. Trời ơi là trời, chồng tôi. Có người đi qua không nhịn được mới của một câu. Chú có nghe được nói đâu mà thím cứ mắng thế, tội nghiệp chú ra. Người ta tàn phế đã chạnh lòng lắm rồi. Thím Huyền bạnh quay hàm ra nạt lại. Cho bà nói lại đó, ai tàn phế? Ai bảo ông tàn phế? Có tin tôi gàn cái mồm bà ra không? Người đàn bà kia vẫn khự nự cãi lại. Tôi nói sai à? Còn đàn bà ghê gớm như cô thì mẹ chồng nào ưa nổi? Mẹ chồng không ưa nhưng mà chồng tao ưa. Không phải chuyện trong chăn nhà mình thì đừng có gãi giận hộ. Biến! Thím nói xong lại quay vào mắng người chồng không nghe được. Bao giờ ông mới khôn ra được cho tôi nhờ đây? Chờ ông khôn ra, tôi già cả mất rồi. Hai đứa con gái của ông đều bị người ta nuốt hết cả xương. Trong cái thôn Trại Ngỗng này, ai chẳng biết đến danh thím Huyền là một người đàn bà chợ búa đúng nghĩa. Ngày xưa thím Huyền xinh đẹp gần nhất thôn, lại thông minh sáng dạ nên được nhiều người theo đuổi lắm. Ấy thế mà đến tuổi lấy chồng, thím khăng khăng một mực lấy cái thằng Hai Điếc ở cuối thôn, làm đám trai làng cứ tiếc hồi hội. Nhà Hai Điếc không giàu có, bố chú Hai đi chiến trường miền Nam, để lại người vợ với hai người con trai ở quê nhà. Từ đó biệt tăm tích không thấy trở về. Được cái hai anh con trai đều sáng sủa, khôi ngô, tai to mặt lớn, là có số làm quan. Bà mau quá chồng, chỉ có con cái làm chỗ dựa, nên cắn răng nhịn nhục để nuôi bác cả đi học. Thời bấy giờ đi học chữ nghĩa là một việc làm tốn tiền nhiều của. Bà mau chỉ cố được một thằng con trai, bà cứ ôm con trai út của mình nỉ non. Con theo mẹ đi làm nuôi anh, thời buổi khó khăn, sau này anh đỗ đạt, anh mày có cơm ăn thì cũng không đến nỗi để mày phải ăn cháo con ạ. Chú Hai khi ấy mới gần 10 tuổi, đâu có biết gì. Thấy mẹ làm lụng vất vả, cũng theo mẹ ngược xuôi khắp các nông trường, thái chuối, chăm ngỗng thuê cho người ta, đẩy xe cát, xếp gạch, chở gạch. Chẳng có việc nào từ, số chú lận đận. Một lần đang xếp gạch thì ngã từ trên kiêu gạch xuống, máu mũi máu mồm trào ra. Đến lúc mang đi trạm xá, người ta chỉ sơ cứu qua loa, còn muốn kiểm tra kỹ phải mang lên bệnh viện lớn cơ. Bà mau không có tiền, chặt lưỡi cho qua. Đứa trẻ nào ở cái quê này mà chẳng ngã mấy bận chứ, lo gì. Thế rồi thính lực chú Hai dần dần mất đi, miệng cũng bắt đầu méo lại, chỉ nói được ê a mấy chữ. Chẳng biết điếc rồi mới câm, hay là câm rồi mới điếc. Bà mau lại ngăn ngáo trong đêm. Ai bắt mày phải làm hùng hục như thế, để giờ thành ra thế này? Trời ạ, nhà đã nghèo, lại còn thêm bệnh tật, giờ thì biết làm thế nào? Đêm ấy bà khóc mãi, chẳng biết khóc thương phận con trai hay khóc phận của chính mình. Kể từ ngày bị câm điếc, tay chân chú Hai vẫn nhanh nhảu như cũ, làm việc gì cũng hiệu quả. Tay chú khéo, đan thúng mang bán kiếm tiền thêm, nhanh bằng mấy người lớn. Có điều tính cách thì khô khờ. Bà mau thì ngày càng yếu đi, anh trai chỉ biết đọc sách, tiền học phí ngốn mất bao nhiêu là tiền. Kinh tế trụ cột trong nhà dồn hết lên người chú. May mắn thay bác cả được ăn học từ nhỏ, không phụ lòng mẹ, đỗ được đại học sư phạm. Sau 4 năm được làm giáo viên ở trên tỉnh.
Ngày đó con gái trong thôn để ý đến bác cả lắm. Ngay cả mẹ ruột thím Huyền cũng đưa đẩy con gái sang bên lân la làm quen. Thím Huyền vừa nhìn bác cả đã bĩu môi. Mắt lấm lét, môi duỗi kiểu mặt này đâu phải là người đàn ông có thể dựa vào. Rồi chẳng hiểu thế nào, thím lại phải lòng anh con trai thứ hai chăm chỉ làm lụng, thật thà tốt bụng. Bố mẹ nghe con gái muốn lấy người câm thì giãy nảy lên. Đấu tranh mãi thím Huyền mới thuyết phục được họ đồng ý cho mình lấy chú hai. Bác cả chẳng lâu sau cũng lấy một cô gái trên tỉnh, chuyển lên đó sống với gia đình vợ luôn. Ở dưới quê vợ chồng thím Huyền chịu trách nhiệm ruộng vườn chăm mẹ. Hai nhà chỉ gặp mặt nhau vào những dịp lễ Tết. Bác cả giàu lên, nhà chú hai cũng không kém vì được cả nết vợ nết chồng chăm chỉ kiếm tiền. Sau này anh có cơm ăn cũng không để mày phải ăn cháo. Câu dỗ dành của người mẹ năm xưa chỉ như một câu chuyện cổ tích. Ai vẫn sống cuộc đời của người nấy. Chú hai điếc mà tự trọng cao, chẳng bao giờ lấy của anh trai một đồng. Thím Huyền thở dài, vác cái cuốc lên rồi hút chồng. Nắng đã tắt rồi, tranh thủ thế thôi hai vợ chồng giờ phải về nhà nấu nướng. Tối đến còn chuẩn bị hàng cho ngày mai mang đi bán trong chợ phiên. Năm nay hai con gái của thím đều lớn rồi. Đứa cả đã 18, sắp học đại học, bao nhiêu thứ phải lo liệu. Con bé có chí lớn, vẫn làm mẹ chỉ biết góp tiền góp gạo. Chỉ cần chăm chỉ một tí mà con cái đỡ khổ thì phải vất vả hơn nữa thím cũng chịu. Khi về đến nhà, thím Huyền chú hai chợt thấy có một chiếc ô tô đỗ ở cổng. Trong nhà ríu rít tiếng cười nói: "Nhà bác cả về rồi đấy." Thím nói với chú hai bằng khẩu hình. Chú ngay lập tức giúp vợ bỏ cuốc xuống rồi phăm phăm đi rửa tay. Thím Huyền thì chậm chạp vào sau. Giữa nhà bà Mau đang ngồi ôm thằng con trai duy nhất của bác cả năm nay lên 10, miệng không ngừng hôn hít. "Ôi cháu trai, bảo bối của bà về rồi. Đi đường xa thế có vất vả không? Lại đây bà xem nào. Lớn thế này, đẹp trai thế này rồi ư?" Hai vợ chồng bác cả cười tít mắt. Bà Mau lấy chìa khóa ra mở tủ rồi cầm theo mấy đồng tiền polymer. Cũng phải đến 500.000 chứ không ít. 500.000 thời ấy phải tính bằng mấy yến thịt. Bà hỏi: "Cháu trai yêu dấu của bà, nói cho bà biết cháu được học sinh gì, bà thưởng nào?" Bác dâu Tư ngay lập tức đẩy vai con trai: "Kìa, con khoe bà đi, cháu được học sinh tiên tiến đấy ạ." Bà Mau lại càng cười tít mắt, dúi cả xấp tiền cho thằng nhỏ. "Đây, thưởng cháu này, cháu trai của bà giỏi quá." Bé Nam con cái út của thím Huyền đang dè dặt bên ngoài, chợt nắm lấy tay mẹ. "Được học sinh tiên tiến là được thưởng hả mẹ? Sao con không được bà thưởng?" Đây không phải là lần đầu tiên Nam tủi thân nhìn bà ôm anh trai. Trong nhà này mẹ chồng chẳng thương con trai út bệnh tật, mà thím Huyền lại sinh toàn con gái. Cái Vân là con gái đầu lòng đã đành. 10 năm sau bấm bụng sinh thêm một đứa con lại là con gái. Vì lẽ đó mà bà càng không thương. Từ bé giờ chẳng bao giờ chịu ôm hay dỗ dành mấy đứa cháu gái. Riêng thằng Vinh, con bác cả, lại nhận được hết cưng chiều. Nam còn bé tí, nghĩ sao nói vậy, mới có 7-8 tuổi đã hiểu cái gì đâu. Nhưng người lớn thì để trong lòng câu nói của trẻ nhỏ. Vợ bác cả giận tím mặt, bà Mau ngay lập tức quắc mắt lên. "Cô dạy con bé cái thói ghen tị đấy hả? Anh nó là con trai, ở trên tỉnh 1 năm mới về mấy lần, nên tôi mới sót. Ở trên đó trường tỉnh người ta cạnh tranh, đâu có giống như cái trường làng 10 mấy đứa, thì 9 đứa học giỏi. Học cái gì không được, học cái thói ghen tị khoa trương. Con gái học nhiều có ích gì. Tốt nhất cô nên dạy con gái phải sống cho khéo léo, để sau này về nhà chồng sống cho được lòng người ta ấy ạ." Vợ chồng bác cả vẫn cười hì hì rồi xua tay khuyên nhủ, như con bé Nam có lỗi thật. "Thôi mà mẹ, cháu nó còn bé, không khéo ăn khéo nói. Mẹ đừng nóng giận quá lại mệt." "Cái Nam, con mau xin lỗi bà đi." "Sao nó phải xin lỗi?" Thím Huyền đẩy con gái vào trong buồng cãi lại. "Mẹ không thương được con gái thì mẹ kệ nó đi. Tiền của mẹ cho ai, tụi con đâu có dám nói nhiều lời. Cháu nó còn nhỏ không hiểu, làm bà mà nói cháu nghiệt thế mẹ nghe được sao? Mẹ có cháu bảo bối, con bé cũng là của báu của vợ chồng con. Cái Nam nó có lấy chồng thì cũng không phải lấy lòng lại lục ai hết.
Mẹ đừng có phí công dạy nó nhút nhát như thế đi. Mày hỗn láo. Thằng hai đâu rồi? Mày vào xem vợ mày đi. Ở cái thôn này người ta nghe mẹ chồng nàng dâu nhà chú Hai cãi nhau đã thành quen. Mỗi lần không cãi lại, bà mau lại dọa bảo con trai bỏ vợ. Lâu thế rồi có bỏ được đâu, nên thím Huyền cũng chẳng sợ. Chú Hai đang đi pha trà, thấy vợ con bị mắng, bèn hoang mang xua tay. Chú dậm chân sốt ruột, tay ôm vai vợ. Thím Huyền quay sang một bên, khóe mắt chợt ướt cả lên. Dù gì cũng là đàn bà con gái, cũng biết tủi thân tủi phận chứ. Thôi được rồi, phiền phức chết đi được. Bao giờ thì mày mới biết dạy vợ mày cho đàng hoàng tử tế? Bà mau buồn bực nạt con trai rồi bảo. Anh chị nó mới đi đường xa, cô vào trong làm món gì ăn cho anh chị và các cháu ăn. Ra chợ mua đồ mới về cho tươi tắn. Còn cái Tư với thằng Cả, mới về thì nghỉ ngơi một tí đi. Lúc nào em nó nấu cơm xong thì mẹ gọi. Thím Huyền nhìn bàn tay phồng rộp do vừa cầm cuốc nặng của mình. Bên ngoài phòng khách, bác Tư đang bảo mẹ. Em Huyền cũng vừa mới đi làm về. Con đi xe ô tô không mệt đâu mẹ. Hay là để con phụ em rửa rau nhá. Thôi khỏi, nó sức giải vai rộng, nó làm được, không cần phải lo cho nó. Còn cứ ở đây cho thằng Vinh ăn. Chồng nó xám cả mặt lại rồi đây này. Mấy đứa đi xa thế cơ mà. Thím Huyền mệt mỏi cắp cái rổ đi rửa rau. Chú Hai luộc mấy quả trứng giấu riêng cho vợ và con gái. Bóc vỏ áp vào má vợ, xong cười hì hì. Kế đến lại lăn vào bếp làm hết mọi chuyện. Cơn giận ban nãy cũng vì thế mà bay biến. Thôi làm thêm mấy chuyện cũng không sao, cho đỡ rắc rối. Mình đã mang tiếng láo lếu cãi mẹ chồng rồi, cãi thêm cũng được. Nhưng chú Hai đứng ở giữa bị hàng xóm chê cười thì biết làm thế nào. Chi bằng nhịn một tí, chờ đến lúc bác Cả lên tỉnh lại là xong ấy mà. Tuy nhiên cây muốn lặng mà gió chẳng ngừng. Trong lúc thím Huyền nấu cơm, hai đứa nhỏ lại cãi nhau ầm ĩ hết cả lên. Cái Nam khóc ré. Bình thường con bé hay cười tính tịnh như con trai, có mấy khi khóc thế này đâu. Thím Huyền vội bỏ hết công việc chạy ồ ra. Mẹ chồng đã lên chùa, nghe bảo là phải xin lấy lá bùa cầu bình an cho bác Cả. Trong cái sân, cái Nam và thằng Vinh đang đánh nhau. Thằng Vinh rất béo, đè con bé xuống dưới đất không ngừng thúc vào bụng nó. Còn cái Nam chân yếu tay mềm, chỉ biết đẩy anh ra. Cả một đám rau cải bị tụi nó quẩn nát hết. Đánh nhau thế này là lớn lắm. Thím Huyền vội quát. Buông em ra thằng Vinh, cháu làm gì thế hả? Thằng nhóc không buông mà còn cắn con nhỏ thêm một cái nữa, xong mới la toáng lên như bị bắt nạt. Thím Huyền túm áo nó dậy, mà nó vẫn cứ vùng vằng không chịu tha cho cái Nam. Miệng thì văng tục toàn những câu mất dạy. Thím Huyền tức quá mới dụi cho nó một cái. À, cái thằng hỗn hảo, ai dạy mày đánh em thế hả? Nó cào con trước. Thằng Vinh vẫn cãi hăng. Mày nhớ mặt tao đấy, lần sau mày mà còn dám đánh cào tao, tao cho mày nát mặt. Dám đe dọa em trước mặt người lớn thế này, còn ra cái gì? Thím Huyền quắc mắt, đỡ cái Nam lên hỏi han cho rõ một hai. Con bé khóc hô hô. Anh xé mất vở bài tập của con đi gặp máy bay. Con chỉ đòi lại thôi. Xong anh bảo con học làm gì cho tốn tiền của. Con gái ở quê chỉ có đi gắp phân bò thôi. Giờ vở bài tập bị xé rồi, con lấy gì nộp cho cô giáo đây? Chú Hai đi ra sau đang tức giận, nhặt từng trang vở chi chít chữ lên cho con gái. Thấy chú bạnh mặt ra, thằng Vinh mới thấy sợ hãi rụt cổ lại. Mặc dù chú Hai rất hiền, song khi tức giận thì cũng phải biết. Thím Huyền cũng không nhịn nổi rít lên. Mày mang tiếng là con nhà thầy giáo mà học cái thói côn đồ thế hả? Ở cái nhà này mày muốn chơi cái gì thì chơi. Con bé có dám tranh giành gì đâu mà mày giờ xé vở của nó ra. Chuyện gì mà ồn ào thế? Bác Cả chẳng biết đi đâu rồi, chỉ còn bác dâu Tư hơi ngái ngủ. Từ trong phòng bước ra, thấy bao nhiêu thứ hỗn độn trên mặt đất, với cả mặt con trai có vết cạo, bèn suýt xoa. Ôi trời ơi, ai đánh con tôi vậy? Thằng nhỏ mách lại luôn. Nó cào con đó mẹ. Cái Nam, sao con lại... Bác Tư định quay sang trách thì thấy mặt cái Nam còn sưng hơn, tóc tai bị giật đến nỗi rối tung rối mù. Con bé ôm mẹ khóc rưng rức. Thím Huyền khoanh tay ghê gớm chửi lại. Giờ còn biết nói dối nữa hả?
Mắt chú thím đều thấy mày xé vở bài tập của em. Mày dằn mặt em xuống đánh. Mày là con trai, là anh, cứ lần nào về quê là chồng ảnh nó. Đây, chị xem, nó đánh con em như thế này đây. Nó còn xé vở con bé thế kia. Anh chị em một nhà hay là kẻ thù mà đối xử với nhau như thế? Không dạy được thì sau này để nó thành tướng cướp hay gì? Mày ra đây, mày có biết mở mồm nói câu xin lỗi hay không? Bác Tư ngay lập tức đanh mặt lại. Thím làm gì mà nặng lời trù ẻo cháu thế? Trẻ con đánh nhau là chuyện thường tình. Cái Nam cũng có làm sao đâu mà em làm lớn tiếng thế. Đây là mẹ không có nhà. Mẹ có nhà mà chị em ta chỉ vì chuyện nhỏ nhặt của lũ nhỏ cãi nhau, mẹ lại mệt, lại ốm ra. Mình là phụ nữ, có gì mình lịch sự nhẹ nhàng, đừng thô kệch như thế. Họ lại đánh giá. Chị có ngon chị nói lại coi. Thím Huyền uất ức vặc lại. Giờ chị còn dám lôi mẹ ra để dọa tôi nữa hả? Con tôi xước sát hết cả thế kia. Các chị nhiều chữ nhiều nghĩa, có bao nhiêu cái sai đổ hết lên đầu tôi. Nhưng mà chị nghĩ xem, nếu không có chồng tôi nai lưng ra nuôi bác cả ăn học tử tế đàng hoàng, chị có được làm vợ cử nhân như ngày hôm nay để mà lên mặt với tôi không? Bác Tư trợn mắt, chẳng thể ngờ được cô em dâu này ngay cả chuyện xưa cũng dám nhắc. Hơn nữa còn nói đúng chỗ hiểm của chị ta. Chị ta vốn là con gái ở trên tỉnh, bố mẹ đều có chữ nghĩa. Hồi đó lấy bác cả cũng vì vẻ đẹp trai và cái mác cử nhân. Thế nhưng lấy nhau lâu rồi, chị ta mới biết ông chồng mình là người không có chí tiến thủ, chỉ muốn có công việc an nhàn, gốc gác nhà chồng ở quê, phải xưng chị gọi em với mụ con buôn cục xúc, khiến bác Tư cảm thấy phẩm giá của mình bị hạ thấp đi. Ấy thế mà người trong làng chẳng bao giờ hiểu, cứ rỉ tai nhau. Không biết vợ chồng bác cả có nhớ đến cái ơn của chú Hai không? Ngày xưa chú Hai còn bé tí đã phải làm lụng vất vả nuôi anh ăn học. Bác cả từ cái bát nồi cơm đã chẳng phải đụng, nên mới có thời gian học hành đỗ đạt, công danh thế này ấy chứ. Nói vậy thành ra chị ta có người chồng giỏi giang thế này là nhờ phước của người em chồng tàn tật và cô vợ thô kệch của nó hay sao? Bác Tư càng nghĩ càng điếng cả người. Đúng lúc ấy bà Mau với bác cả cũng đi làm về, đang hỏi han mọi chuyện là thế nào. Hai mẹ con bác Tư tố cáo trước, nước mắt cứ tuôn ra mãi chẳng dứt. Con cũng biết chú Hai khổ, xong anh chị mấy lần cũng ngỏ ý muốn giúp chú mà chú đâu có nhận. Nếu chú chỉ cần nói một lời, tụi con có phải bán của nải cũng phải trả cái ơn ngày xưa cho bằng được. Nhưng mà đâu có phải vì cái ơn đó mà lúc nào cũng nhắm vào con, bắt con phải gọi dạ thưa vâng, rồi nhắm vào con trai con. Thế thì tôn ti trật tự đảo lộn hết cả lên hả mẹ? Thím Huyền trong miệng của bác Tư bỗng trở thành ác nhân, ngay lập tức chửi. Bà nó chứ, bàn thờ tổ tiên ở đây, chị có dám thề chị nói đúng không? Chị có tin tôi khâu miệng chị lại cho bớt nói điêu hay không? Đó, mẹ xem đi. Bác Tư yếu đuối bảo. Bà Mau vung tay lên. Cái con này, tao ở đây mà mày còn dám láo thế hả? Cái tát của bà chẳng in lên mặt thím Huyền mà rơi vào mặt chú Hai. Chú im lặng chịu đòn thay cho vợ. Hai người phụ nữ cũng rít lên. Mày tránh ra, mày bênh nó hả? Ai bảo ông chắn cho tôi cứ đứng đây đó. Có ông trời làm chứng, đứa nào điêu học máu chết đi. Bà Mau run tay chỉ. Tao mổ mắt mới lấy cái loại mày cho con tao. Sống trên đời này lại có loại độc địa với người thân như mày. Nói điêu hại người thì sống làm cái gì? Con cũng không chửi con dâu của mẹ, con chỉ chửi cái đứa nào nói điêu thôi, còn loàn lợm nữa. Nhất thời trong nhà ầm ĩ hết cả lên. Bà Mau ôm vai con trai, bắt chú nhìn bà rồi nói thật chậm. Mày bỏ nó đi. Chú Hai không phải câm điếc bẩm sinh nên có thể hiểu được khẩu hình của mẹ. Ngay lập tức chú ôm đầu, lắc đầu nguậy nguậy. Giờ mày cũng cãi mẹ hay thế nào? Chú Hai dậm chân thật mạnh. Đầu tiên ôm vợ, rồi chỉnh lại quần áo trên người mình, rồi ôm con gái. Chú lắc lắc hai tay, chỉ vào đống bài tập của Nam ở dưới đất, chỉ vào vết thương trên người nó, ánh mắt vừa uất ức vừa tủi. Thím Huyền cay xè cả hai mắt khi dịch ngôn ngữ của chồng. Con không bỏ vợ, nó làm vợ con từng ấy năm, ngay cả quần áo trên người cũng do vợ vá. Có với nhau mấy mụn con, đứa bé cũng đã lên 7 rồi. Còn chuyện ngày hôm nay, mẹ xem tang chứng còn kia kìa, con gái con bị đánh, mặt mũi bầm dập thế này, mẹ còn trách vợ con nữa. Thì ra ông ấy hiểu hết, chỉ không biết nói mà thôi. Thế giờ mày muốn thế nào? Mẹ chồng gắt lên. Chú Hai nhìn quanh nhà một lượt,
rồi cầm theo một cái roi. Nhân lúc mọi người không để ý mà đánh vào mông thằng Vinh. Nó khóc ré lên, còn bác Tư thì la lên oai oái. Ôi trời ơi, chú làm cái gì thế hả? Mẹ, chú hai điên rồi, ngừng lại ngay cái thằng kia. Bà mau giữ con trai út lại, ngay cả thím Huyền cũng giữ chú. Chú xua tay làm ký hiệu, khăng khăng bắt thằng Vinh nhận lỗi. Chị dâu là người lớn mà nói sai cho vợ tôi, chị cũng phải xin lỗi. Đừng tưởng tôi câm điếc mà các người bắt nạt người nhà tôi. Cùng lắm con gái tôi cào thằng bé kia mấy cái, tôi tự chịu thay con bé là được. Chú vùng vằng rồi tự cầm roi quất 2 cái lên tay mình, đến nỗi lằn lên cả làn da đã chai sạn. Con bé Nam khóc lớn gọi bố. Thím Huyền càng không chịu đựng nổi, kéo chồng sang một bên. Thím thừa nhận cái miệng mình độc địa, đến lúc này vẫn chẳng nói được một câu êm tai. Tại sao ông ngu thế hả? Ông hết thuốc chữa rồi. Tôi chăm mãi ông mới béo tốt thế này. Mình có làm sai gì đâu mà mình phải chịu. Hỏng rồi. Bà mau vuốt ngực thở dốc, vẫn không quên chỉ tay vào con trai mà mắng. Bác cả nãy mấy lần can đám đàn bà mà không được, giờ mới quát nhặng kêu mọi người giải tán rồi xoa lưng cho bà. Mẹ bình tĩnh đã. 2 đứa nhỏ nó cãi nhau thôi, mấy chị em cũng đừng làm to, kẻo người ta cười cho. Thím Huyền, thím đưa chú hai về buồng đi, có gì nói sau. Chẳng cần bác cả phải dạy, thím Huyền đã biết phải đưa chồng vào trong phòng. Ở đây mình có làm sao thì ai thương. Có bác cả đấy, thường tốt với em đấy. Nhưng thay vì nói là thương, chẳng bằng nói bác ấy áy náy với người em hy sinh cho mình từ nhỏ. Song sự áy náy ấy chẳng thấm là bao, vì xét cho cùng, bác cũng sợ vợ và yếu đuối. Vợ chồng bố con dìu nhau lên tầng, mãi chú hai mới bình tĩnh lại được. Kể từ hôm ngã, cái đầu của chú cũng bị ảnh hưởng. Thi thoảng sốc mạnh là chú sẽ tự đấm lên đầu. Thím Huyền khóc mãi. Ông có còn nhớ tôi là ai không? Cứ đấm như thế, bị làm sao người ta bắt nạt mẹ con tôi đấy. Chẳng biết chú hai có nghe được hay không mà ngoan hẳn, mềm oặt nằm xuống, nằm trong lòng vợ ngủ. Bữa tối hôm ấy chẳng ai thèm ăn, thím Huyền cũng chẳng dọn mời ai. Thi thoảng từ dưới nhà vẫn vọng lên những tiếng mắng mỏ. Người ta lo dâu lo con về là để tề ra nội trợ, để chăm lo cho gia đình. Kể từ ngày cái con rắn độc này nó về là nó chỉ biết hơn thua với chị em, kể xấu mẹ chồng. Giờ nó còn xúi chồng cãi lại cái con đẻ ra luôn rồi. Ngay cả đứa cháu nhỏ mà nó cũng không vừa mắt, cũng phải đay nghiến cho bằng được. Nhà tôi đúng là mục mà. Cây Nam cứ đứng ở góc cửa nghe lén, thỉnh thoảng lại thút thít. Sao bà lại mắng mẹ vậy à? Có phải do con làm sai không? Thím Huyền chẳng biết giải thích với con làm sao. Thôi, bà già rồi khó tính, kệ bà. Bà mắng chán rồi thì thôi, con đi học bài đi. Mai mẹ bảo với cô để mua cho quyển bài tập mới. Con bé Nam ngoan ngoãn vâng lời, đi về phòng học trong những tiếng mắng chửi vẫn không ngừng vọng lên từ phòng khách. Mày ra ngoài kia xem người ta nói gì về mày. Ở nhà làm như oai lắm, có dám chửi lại người ta không? Về nhà làm hư cháu tao. Tao nói cho vợ chồng thằng cả biết, từ nay về sau tao không có vợ chồng thằng hai nữa. Tao biến đi cho tụi nó khuất mắt. Sau tối cãi nhau, chú hai dần dần bình tĩnh trở lại, cứ ôm chân vợ, tủi thân chẳng biết đang nghĩ gì. Nhiều lúc thím Huyền thấy chú như trẻ con, bên trong cái dáng cục mịch là một đứa trẻ lớn cần phải dỗ dành, nhưng đứa trẻ này lại dũng cảm và trượng nghĩa. Gần 20 năm trước, trên đường đi chợ, thím Huyền bị bọn côn đồ trấn lột hết tiền, còn muốn giở trò sàm sỡ. Bao nhiêu con người đứng ở chợ dương mắt nhìn, chỉ có anh chàng Câm là bất bình đứng ra bảo vệ thím. Người con gái mới 20 tuổi đầu lỡ va phải cái bóng lưng thô kệch của người đàn ông khiếm khuyết, càng không vừa mắt anh trai môi dỗi mắt híp kia. Cả làng đều bảo thím điên mới chọn người Câm. Thím thì chưa bao giờ hối hận với lựa chọn của mình. Song tình cảnh thế này thì biết sống làm sao. Thím Huyền thở dài. Thói đời lạ lùng, những người đàn bà sống khốn khổ cả đời lại làm khó và khinh khi những người đàn bà. Ai cũng biết mẹ chồng nở mày nở mặt là nhờ con trai cả, nhưng không thể nào thương luôn đứa con khiếm khuyết đã bôn ba cùng mình thời khó nhọc hay sao? Bà Mùi hàng xóm vẫn thường nhắc. Ôi trời, ngày xưa ông rèn đi bộ đội, mỗi lần đi là bao nhiêu năm, thi thoảng mới được về. Bà Mau chỉ có thằng cả đang muốn chia tay chồng.
Chẳng biết thế nào mà lại tòi ra thêm thằng hai. Hai đứa con ở dưới trời đất ấy biết làm cách nào mà sống một mình, đành bấm bụng chờ chồng. Ông rền dỗ vợ chờ mãi, chờ được cái giấy chứng nhận vợ liệt sĩ. Nhưng kể cả thế thì đâu có phải do lỗi của chồng cháu. Đàn bà ấy mà đàn ông cũng thế, phải tìm nguyên nhân cho sự khổ sở của mình chứ. Sau hôm cãi nhau, mọi chuyện vẫn đâu trở về đấy. Gia đình bác cả lại lên tỉnh. Trước khi đi, bác còn gọi riêng thím Huyền và em trai ra, xin lỗi rồi khuyên bảo này nọ. Anh cũng hỏi thằng Vinh rồi, nó có lỗi thật. Chị dâu mấy đứa thương con quá nên không biết phải trái thôi. Còn tính mẹ thì phổi bỏ mấy đứa còn lạ gì. Mẹ già cả rồi, lưu luyến đất tổ, không chịu theo anh chị lên trên tỉnh. Mấy đứa đừng hờn đừng giận mẹ, thi thoảng anh chị sẽ về thăm. Thím Huyền bặm môi ngần ngại đáp vâng, vì dù có xin lỗi mọi chuyện như hôm qua sớm gì cũng lặp lại mà thôi. Được cái bác cả là người có học thức, không thương em chứ không có ghét. Nghe bác nói vậy thím cũng thấy xuôi tay nhiều. Bà Mau càng lúc càng khó chịu với nàng dâu út. Bà đã già cả, không có việc gì làm rảnh rỗi là ra ngõ chửi đồng. Tụi mày muốn tao đi lắm hả? Đi để cho mày hưởng tất cái nhà này hay gì? Còn lâu bà mới ngu như thế nhá. Đây là đất của chồng bà, của cha ông tổ tiên nhà thằng hai. Làm sao bà để cho chúng mày ở đó mà nhởn nhơ, mà bà phải đi chỗ khác được? Bác hàng xóm đi qua cười cười. Bà Mau lại chửi gì con dâu thế? Bà coi trọng đất tổ tiên thế, sao lại bán 2/3 để cho thằng cả mua nhà trên tỉnh? Còn đây là đất của thằng hai, ông nội ngày xưa chia cho nó rồi còn gì. Không nhắc đến đất thì thôi, nhắc đến đất lại thêm vần rắc rối. Suốt mấy tháng gia đình bác cả không thấy về. Khi về lại bị mẹ chồng gọi riêng vào phòng bàn bạc. Hấm háy nhau xong, bà gọi thêm chú hai vào phòng, phớt lờ con dâu út. Cái Nam chơi trong sân, nó cũng sáng dạ, ghé tai vào bên trong xem bà nội nói gì với bố. Nghe được mấy câu nó chạy vào trong bếp bảo mẹ. Mẹ, có gì từ từ thôi, sao phải hớt hải thế hả con? Không từ từ được, bà đang bắt bố bán ruộng đấy ạ. Cái thìa trên tay thím Huyền rơi xuống, đập vào chảo nghe liềng xiềng. Con nói rõ xem nào. Bà nói gay gắt lắm, bà bảo bác cả đang khó khăn. Nó diễn lại y như thật. Mẹ biết, mày tiếc, nhưng anh cả đã nói rồi. Hai đứa viết giấy vay nợ, về sau nó trả lại cho mày. Bác cả lại bảo, chú cứ yên tâm, còn anh đây, sau này anh làm hiệu phó cũng không quên hai cháu nhỏ. Thím Huyền suýt chút nữa thì bực mình đập luôn cái chảo. Chỉ có ai làm nông mới biết đất đai còn quý hơn vàng, vì có ruộng mới có thóc gạo, mới có thứ để đổ vào miệng. Người ta mua đất chủ yếu là để làm trang trại, mua trong 50 năm liền, hết một đời người. Mỗi mét vuông chỉ được có 700.000, rồi sau này lấy gì mà canh tác cày cấy. 100 triệu tưởng là to, nhưng đổ vào mồm có được bao lâu. Nhà cũng đâu có khó khăn gì mà phải bán đất nuôi miệng như thế. Nghĩ dứt, thím Huyền cởi phăng cái tạp dề đẩy mạnh cửa phòng mẹ chồng. Con không đồng ý bán ruộng đâu, còn lâu cả nhà mới lấy được chữ ký của con. Đừng có hỏi anh ấy làm gì cho phiền phức. Chú hai thấy vợ vào thì đứng lên, lăng xăng đỡ thím ngồi xuống. Bà Mau tức xám cả mặt chỉ tay. Ai cho cô vào đây? Ruộng nhà mình một tay con cày sâu chăm bẵm mới được tốt như bây giờ. Có mấy thuốc ruộng nuôi thân nuôi các con, giờ mẹ đòi bán của các con không được nói hay sao? Đấy là tài sản của nhà chồng mày, không dính dáng gì đến mày. Của chồng công vợ, mẹ đi đâu hỏi người ta cũng sẽ bảo thế. Mẹ với bác cả đều có phần riêng. Ngày xưa mẹ với bác chê việc làm nông, bán mất rồi nhưng không sao, vì bác cả có nghề có nghiệp. Còn vợ chồng con thô kệch nhà quê, chỉ biết trồng lúa nuôi con. Mẹ bán mất ruộng khác nào bắt các con chết đói. Bà Mau dậm chân. Mày đàn bà ngu dốt thì để tao nói cho mà thông. Anh chồng mày giờ được đề cử làm hiệu phó. Hiệu phó đấy mày có biết không? Đấy là chức vụ oai nhường nào. Giờ còn thiếu 50 triệu để làm thủ tục. Ai lấy hết ruộng nhà mày đâu. Tao chỉ bảo là bán đi, cho thằng cả vay tiền. Còn đâu gần 100 triệu kia vẫn để nhà mày ăn uống. Có giấy nợ đàng hoàng. Mày đừng có mà mồm loa lên như tao cướp đất của nhà mày có được không? Mẹ chồng nói đường đường chính chính, câu nào cũng hợp lý lẽ. Giấy nợ 100 triệu rồi có món hời. Nhưng giấy nợ cũng chỉ biết là viết tay. Sau này đến lúc đòi bà lại khóc nháo giả vờ đau tim ngất ra đấy thì biết đâu mà đòi. Ngay cả bác cả cũng dịu giọng.
Có bao giờ anh lừa hay nặng lời với thím? Giờ anh đang gặp khó khăn, cháu nó muốn đi du học, vợ chồng anh vừa dồn hết cả tiền rồi, nếu không đã trả vay chú thím. Anh biết anh nợ chú hai nhiều lắm, nhưng lần này nợ là có giấy tờ đàng hoàng, anh đảm bảo sẽ trả lại không thiếu một đồng. Thím Huyền gạt đi. Dù có bạc triệu em cũng không bán ruộng đâu. Một mình mấy xào ruộng gồng gánh cả gia đình em ăn mặc, các cháu học hành, mỗi năm hơn xa cái số trăm triệu ấy. Anh có con đi học thì em cũng có. Anh đừng có làm khó tụi em nữa. Chú hai từ nãy giờ chẳng hử tiếng nào, song vẫn luôn gật đầu. Ông không nghe thấy vợ nói gì, chỉ biết phải đứng về phe vợ. Thấy thế bà Mau lại càng sôi máu. Bà đang muốn chửi, bác cả lại thở dài. Thôi, mẹ đừng mắng các em nữa. Con về đường đột quá. Thím Huyền nói cũng không sai. Đất ruộng sau này còn tăng giá, bán non thì thiệt các em. Con sẽ cố xoay sở xem thế nào. Thế giờ cái ghế hiệu phó của mày thì tính thế nào? Con thấy không có tiền thì cũng thôi, mình có thể chờ mấy năm nữa. Mày im ngay đi, chờ là chờ thế nào? Đúng là không được nhờ cái gì. Để tao tính, mày nhất định phải giữ được cái ghế hiệu phó lại, cách nào cũng phải giữ. Bà Mau nói rồi đuổi hết vợ chồng chú hai ra ngoài với vẻ hằn học. Thím Huyền ôm vai vợ chồng, làm dấu tay tán thưởng chú, rằng chú làm rất tốt. Người đàn ông lớn tuổi cười ngây ngô như con trẻ, cũng coi như qua kiếp nạn này. Dù gì bác cả cũng là người hiểu lý lẽ, nếu ngay cả bác cũng không hiểu, cái nhà này chẳng biết sẽ sống ra như thế nào. Mãi đến buổi trưa bác cả mới ra ngoài, thấy vợ chồng em trai, bác thở dài thườn thượt. Cái Vân dạo này học hành thế nào rồi? Cháu nó vẫn học tốt bác ạ, dạo này sắp thi đại học nên hơi bận. Vân là con gái lớn, từ nhỏ đã học giỏi, được người ta nhận vào trường chuyên. Cả một tỉnh chỉ có một ngôi trường chuyên danh giá ấy thôi, nên con bé ở trọ gần trường để tiện đi lại, cuối tháng mới về nhà một lần. Anh có mua cho con bé một ít sách để ở trong phòng khách, hôm nào nó về thím đưa cho nó. Hôm nay mẹ quá đáng, có gì nói sai thì tôi xin lỗi thím. Thím chăm sóc thằng hai cho thật tốt vào nhé. Nó số khổ. Thím Huyền hơi bần thần. Thế còn việc của bác thì thế nào? Việc gì? Thì việc làm hiệu phó ấy. Thím chẳng hiểu đâu. Bác cả lại thở dài. Thực ra anh chờ một vài năm cũng được, mà mẹ cứ khăng khăng phải lên chức ngay. Chẳng biết bà nghĩ cách gì. Lên chức nào phải dễ. Chỉ sợ... Chỉ sợ gì hả bác? Thôi thím làm việc đi, anh về nhà đây. Người anh cả quay lưng đi trong làn mưa xám. Chẳng hiểu sao trông bác cô độc một cách lạ lùng. Thím Huyền lại nhìn chồng mình đang chơi với con gái, nụ cười trên môi ngây ngô mà tươi rói. Người ta cứ bảo bác cả sung sướng, nhưng có thật là sung sướng. Cả đời bác chỉ biết làm theo lời mẹ. Nhỏ thì tranh đua với bạn bè, lớn thì tranh đua với đồng nghiệp, với thiên hạ. Phải leo chức thật cao, càng cao thật tốt. Hình như chưa ai hỏi bác có muốn như vậy hay không. Một thời gian sau, thím Huyền không còn thấy mẹ chồng nhắc gì đến chuyện bán ruộng gì nữa, mà bác cả lại như ý nguyện được làm phó hiệu trưởng. Nhà đón hai việc vui, một là anh trai lớn lên chức, tiền đồ rộng mở, hai là cháu gái cái Vân cũng vừa mới thi được học sinh giỏi quốc gia xong, được tận giải 3. Con bé gọi điện về cười hì hì khoe bố mẹ. Mấy hôm nữa có giấy mời mẹ mua cho bố bộ quần áo mới, bố mẹ lên nhận thưởng với con nha. Thím Huyền khóc lóc mếu mếu. Chú hai cứ tưởng vợ bị làm sao nhặng cả lên. Nhưng mà bố mẹ không biết ăn diện, lên truyền hình con làm con mất mặt không? Mẹ này, mẹ nói cái gì kỳ thế? Không có bố mẹ làm vất vả nuôi con làm gì được đi học bằng bạn bằng bè mà có giải chứ? Mẹ nhớ đấy nha. Từ giờ mẹ là mẹ của con học sinh giỏi quốc gia, con gái mẹ giỏi như thế, đứa nào dám cười bố mẹ, con đập hết giấy khen vào mặt tụi nó. Cái Vân ấy à, chẳng biết chữ nghĩa thế nào, riêng về khoản mồm mép là học được 10 phần của mẹ, chẳng ai bắt nạt được. Thím Huyền vừa mừng vừa lo. Sau khi cúp máy thì bàn với chồng một lần. Tất nhiên toàn phải ra dấu hiệu. Con bé lớn rồi, sắp đi đại học rồi đó. Người ta bảo học trường y tốn tiền nhiều của lắm. Tôi lấy tiền tiết kiệm của ông ra, tạo cho nó cái tài khoản ngân hàng nhé. Chú hai vui mừng gật đầu, mắt cứ híp lại, vẫn đang chìm đắm trong niềm vui con gái đạt giải quốc gia. Chú là con liệt sĩ,
lại bị khiếm khuyết, mỗi tháng có trợ cấp của nhà nước. Hồi trước là vài 300, mấy tháng nay đã tăng lên 1,1 triệu một tháng. Kể từ ngày đẻ cái Nam, hai vợ chồng bắt đầu tính xa hơn. Số tiền trợ cấp chẳng ai động đến, cứ dồn 3-4 tháng lấy một lần. Bao giờ đủ 1 chỉ vàng thì mua cất vào tủ, sau này làm dấn vốn cho con gái. Giờ đã đến lúc bỏ ra rồi. Thím Huyền thống nhất với chồng xong, lấy chìa khóa giấu dưới tủ, mở két ra. Nhưng khi động vào hộp vàng thì chợt giật mình. 7 năm, mỗi năm cũng phải 2-3 chỉ vàng, vậy mà giờ trong hộp nhẹ tênh. Ôi trời đất ơi! Thím kêu lên rồi mở hộp ra. Số tiền tích cóp một phần đời người không cánh mà bay, lật tung mấy ngăn tủ đều không thấy. Vàng trong tủ thì làm sao mà mất được. Chú Hai chẳng bao giờ động vào cái tủ làm gì, mà căn bản ông cũng chẳng thèm động vào tiền. Đã hơn 1 tháng rồi thím Huyền không kiểm tra. Hơn 1 tháng trước cũng là lúc bác cả vừa mới nhận chức phó hiệu trưởng. Thím Huyền lặp lại mấy từ này cay đắng. Không phải thím nghi ngờ mẹ chồng, nhưng việc này đúng là thứ mà bà có thể làm. Còn cho tôi đường sống nữa hay không? Thím Huyền dựng chồng dậy giữa đêm, gõ cửa phòng mẹ chồng. Bà vẫn còn vui niềm vui con trai cả làm phó hiệu trưởng. Thế còn con trai út? Mẹ lấy vàng trong tủ phải không? Bà mau chồng người dậy, vẫn còn đang ngái ngủ. Bà hỏi lại. Vàng nào? À đúng đấy, mẹ lấy một ít để lo tí việc, bao giờ chúng mày cần đến thì mẹ trả. Thím Huyền mệt đến nỗi không buồn hỏi số vàng kia được dùng vào mục đích gì. Bây giờ tụi con cần luôn. Cháu nó đỗ học sinh giỏi quốc gia, trắc xuất vào trường y. Trường đó học phí đắt, tài liệu giáo trình học phí mỗi năm mất mấy trăm triệu. Còn tiền nhà, tiền ăn ở trên Hà Nội, chi phí gấp 5-6 lần ở nhà quê. Mẹ trả lại vàng cho tụi con cần đến để lo cho cháu đi học. Bà mau giật mình. Đi học mà mất mấy trăm triệu, ăn cướp hả? Giờ tao chưa có tiền, mấy tháng nữa đã đi học đâu mà phải giục tao. Thím Huyền mất kiên nhẫn. Mẹ không trả con báo ông trưởng họ, báo công an. Mẹ không hiểu hay sao? Mấu chốt không phải là con cho con gái bao nhiêu tiền đi học, mà là mẹ đã lấy đi đồng tiền mồ hôi nước mắt của con trai mẹ. Mẹ có biết đó là tiền gì hay không? Tiền trợ cấp cho cái tai điếc của anh ấy. Cả đời anh ấy không nói được, không nghe được. Trước đổi lấy cơm cháo cho bác cả đi học, sau này dành dụm cho con gái đi học hành lấy chồng. Giờ ngay cả tiền đó mà mẹ cũng đang tâm lấy của chồng con hay gì? Chú Hai đã biết mẹ mang số tiền của mình cho con đưa cho bác cả, giờ đang khóc đỏ hoe cả con mắt. Bà Mau bị bắt quả tang chỉ ngượng ngùng, chứ chẳng có một biểu hiện hối lỗi nào. Mày nhảy vào mặt tao đây mà chửi. Tao là mẹ tụi nó, không có bụng của tao, thằng Hai có đẻ được ra không? Tao chỉ nói là tao vay, lúc nào có tao trả, chứ tao có ăn cướp của nhà mày à? Nhưng mà bây giờ tụi con cần. Trời ơi là trời! Thím Huyền đau đớn dập nát cái đèn ngủ trong phòng, khiến cho cả chú Hai lẫn bà Mau đều giật mình. Cái con này, mày còn dám đập đồ trước mặt tao hả? Thấy mẹ sấn vào người vợ mình, chú Hai đứng lên trước chắn cho vợ. Bà Mau giơ bàn tay lên không dám hạ xuống, vì lúc này mặt con trai bà toàn là nước mắt. Từ ngày bé chú Hai đã ít khóc, chỉ lầm lũi đi làm kiếm tiền. Người hiền đã thiệt, chú là kẻ khù khờ không biết nói, chẳng bao giờ biết đòi một cái kẹo. Thế mà giờ chú Hai khóc đỏ ửng cả viền mắt, khóc như một đứa trẻ. Không cần mẹ thương con, nhưng mà mẹ đừng đánh vợ con sẽ gọi điện cho anh cả, bắt anh chị thu xếp trả nợ, để con còn lo cho cháu. Cả đời này con đã nhường nhịn đủ rồi. Chú Hai khua chân múa tay, chẳng biết bà Mau có dịch nổi không, song chú vẫn dắt vợ đi, để lại người mẹ ngồi ngơ ngẩn trong phòng. Bà lại nói. Mày mà đòi anh mày luôn, tao bỏ vợ chồng nhà mày, tao lên tỉnh sống với anh mày cho làng xóm biết mày ép mẹ già phải đi. Thím Huyền có báo lại lời mẹ chồng nói cho chú Hai, chú chỉ gật đầu. Gật đầu nghĩa là thôi để bà đi. Đấy, mẹ anh đấy. Thím Huyền thở dài xa xăm. Người làng quê xem trọng chữ hiếu, chẳng thế mà thím nổi danh khắp xóm làng vì dám cãi mẹ chồng. Giờ làm to lên, anh sẽ có tiếng nghe lời vợ bất hiếu. Chú Hai lắc đầu ý bảo. Con gái mình còn phải đi học, nhà mình còn khó khăn, làm lụng vất vả là để nuôi con, không phải để nuôi người khác. Thực ra chú Hai câm thì câm thật, song vẫn sáng suốt hơn thím Huyền nghĩ.
Hôm sau hai vợ chồng chưa nói gì cả đã thấy bà Mau khăn gói đi rồi. Căn phòng trống trơn, thím Huyền uể oải đi tìm không thấy, mới nhớ gọi điện cho bác cả. Bác Tư nghe máy bực tức nói: Giờ anh chị giỏi thật, còn dám đuổi mẹ ra khỏi nhà hả? Mẹ đang ở chỗ tôi đây này. Dù sao mẹ cũng vất vả nuôi chồng cô khôn lớn. Bà già cả rồi, đi đường xa xe cộ ban đêm, cô có còn tính người hay không? Vừa mới gọi điện đã bị đánh phủ đầu. Thím Huyền chẳng thấy lo lắng nữa, chỉ thấy bực tức và mệt mỏi. À, sẵn chị Tư ở đây thì em cũng nói cho chị biết, mẹ lấy vàng của tụi em đưa cho bác cả nhận cái chức phó hiệu trưởng ở trường tỉnh, không bàn với tụi em một câu nào hết. Giờ chúng em đang gặp khó khăn, anh chị sắp xếp trả lại cho chúng em trong tháng này, nếu không em không để yên đâu. Vàng nào? Ở đâu ra mà có vàng? Mẹ đưa tiền cho nhà tôi, kêu tiền tiết kiệm chứ làm gì có vàng nào. Bà già rồi lấy đâu ra tiền tiết kiệm? Đấy đều là tiền của chồng em được trợ cấp đổi ra vàng đấy. Chị liệu mà trả lại cho em không chờ được lâu đâu. Tao làm đếch gì mà phải trả nhà mày. Đấy là mẹ cho vợ chồng tao, không nhắc gì đến vàng của tháng 2 hết. Mày đi mà đòi mẹ ấy. Bác Tư càng nói càng cùn, đổ hết trách nhiệm lên đầu của bà Mau. Thím Huyền chẳng tin được, chẳng lẽ vợ chồng họ chưa từng nghi ngờ số tiền kia bà lấy ở đâu hay sao? 50 triệu cơ ấy, chứ đâu phải ít ỏi gì. Mới có mấy ngày trước còn túng đến nỗi muốn bán ruộng. Tôi đâu phải là người hiền đâu chị Tư. Chị mà không trả tôi báo lên nhà trường, chỗ anh cả, nói cho cả thiên hạ biết anh dùng tiền để ngồi lên chức phó hiệu trưởng. Ôi trời, chẳng biết có bao nhiêu là đẹp mặt, người ta nhìn chị ngưỡng mộ phải biết. Trước khi thím Huyền cúp máy, lại nghe thấy tiếng của mẹ chồng vọng ra trong điện thoại. Chắc hẳn chỉ là những câu chửi rủa rồi tỏ ra vô tội. Chú Hai đang ngồi trong sân tỉa lá cho mấy cái cây héo. Cái nằm biết bố buồn cứ lân la đòi bế, làm sao vui cho nổi, dù gì cũng là mẹ mình. Những ngày tiếp theo đối với hai vợ chồng đều khá thoải mái. Xóm làng hay tọc mạch chuyện nhà người, song cũng không vô lý đến nỗi chẳng phân biệt được đúng sai. Nghe tin bà Mau chuyển lên tỉnh cùng với con trai cả thì chép miệng: Thế là đúng rồi đó, mẹ già ở với con trưởng là đúng rồi còn gì. Tôi nói cái bà ý điên khủng ghê, làm gì có ai phát dở như thế. Được con dâu con trai chăm chỉ, cháu gái ngoan ngoãn giỏi giang, nhiều nhà muốn còn trả được, cứ phải dở trứng làm tụi nó lạnh lòng mới chịu được. Thằng cả cũng đâu có sướng, ông bà nhìn thế mà tưởng sướng à? Giữa cuộc bản gia tán vào của dân làng, cuối cùng bác cả cũng về thôn. Trông bác tiểu tụy đi trông thấy, tóc điểm hoa dâm, hơn nửa đời người tất cả đều đã già mất rồi. Thím Huyền làm dâu đã 20 năm, giờ cũng không còn trẻ nữa. Anh đến làm cái gì? Nhà tôi chẳng còn gì để anh vét nữa đâu, tiền cho cháu đi học còn chẳng có. Thằng Hai đâu? Anh cả nhìn quanh rồi hỏi. Chú Hai ngó đầu nhìn ra, thấy em trai bác cả ngay lập tức quỳ xuống một chân. Chú Hai cuống cuồng đỡ anh dậy. Thím Huyền thì ngạc nhiên. Anh làm cái gì thế? Đứng lên rồi nói chuyện. Cứ để cho anh nói nốt đã. Bác cả nhìn em trai nói thật chậm từng chữ một. Anh có lỗi với mày, có lỗi nhiều lắm Hai ơi. Anh nhận tiền của mày, anh không biết đó là tiền tích góp mày dành cho cháu. Nếu không có chết, anh cũng chẳng động vào một xu. Bác cả nói rồi khóc, cúi đầu oằn lưng. Nhớ ra em trai mình là đứa điếc, bác lại cố ngửa mặt lên, nói rời rạc như cơm nguội để chú Hai có thể hiểu. Cảm giác này làm ông nhục nhã ghê gớm. Cảm giác của một người muốn giấu cái mặt đi mà chẳng làm được. Từ nhỏ anh đã không thích học. Mỗi lúc như thế, mẹ lại vỗ về bảo nhà mình nghèo lắm, phải học mới đổi được đời, mới làm những người chê cười nhà mình lác mắt. Học giỏi, giàu lên, còn nuôi em nuôi mẹ. Người đàn ông hồi tưởng nửa phần đời đầu tiên của mình, tâm hồn trong sáng của ông đã suy nghĩ rất nhiều về 4 từ nuôi em, nuôi mẹ. Nhưng ông chọn phải một cái ngành có danh chứ không có tiền. Làm giáo viên, muốn làm ra hồn phải sống vô tư, sống trong sạch. Ông từng muốn sống trong sạch, từng muốn là một giáo viên tốt. Tiền lương vẫn có thể nuôi thân, nuôi gia đình, chứ đâu có đói nghèo gì, chỉ là khó dư giả. Em trai tự lực cánh sinh, sau này đã khấm khá hơn rất nhiều. Ông nhìn vào càng thấy mình phải sống trong sạch. Nhưng mà kiếp người có nhiều cái bất đắc dĩ. Mẹ với chị dâu cứ nói anh không có chí tiến thủ, phải tranh đua làm cao,
Tính anh không hợp được. Vì con cái, vì cái nhà, vì chi tiêu đủ mọi thứ, càng phải cố gắng mà bỏ lên cao. Nhưng không thể vì thế mà cướp đi đồng tiền làm lụng vất vả của các em. Nói rồi ông chìa một xấp tiền ra run run. Trong này là 20 triệu. Anh đã lỡ tiêu lạm phải tiền của hai đứa rồi. Nhưng có thể thu xếp sớm chiều được. Anh biết chú thím khó. Anh sẽ cố hết sức để thu xếp trả cho chú. Rồi nói cho mẹ hiểu. Chú thím nhớ là phải nuôi dạy cái Vân, cái Nam thật tốt. Nó muốn cái gì, hãy thử nghe ý kiến của nó. Mình già rồi, áp đặt con cái, nó sẽ sống một đời mệt mỏi như anh đây. Thậm chí chẳng còn biết mình đang sống vì cái gì. Hôm ấy bác cả nói không nhiều, nhưng vì phải diễn giải cho em trai nên mất cả một buổi chiều. Lúc về ông còn nói thêm. Mẹ cứ để ở chỗ anh, mấy đứa mệt với bà rồi. Thực ra bà chẳng yêu ai, bà chỉ muốn có chỗ nở mày nở mặt. Dù sao đấy cũng là mẹ mình. Thím Huyền cầm 20 triệu trên tay mà lòng khó chịu. Đời người mỗi người mang một nỗi khổ riêng. Câu nói của bác cả lúc rời làng cứ làm thím suy nghĩ mãi. Ngay cả chú hai cũng suy sụp. Gia đình chẳng ra gia đình. Người buồn nhất lúc này chẳng ai khác ngoài chú hai. Chú kể trước kia hai anh em vẫn thường đi chơi, vặt trộm khế, trêu chọc gà nhà hàng xóm. Anh đi học xa thi thoảng vẫn mang cho em trai rất nhiều đồ thú vị, quần áo đẹp. Chú còn mang chiếc áo sơ mi mà anh cả tặng cho ra. Chiếc áo còn rất mới, nhưng chưa cắt nhãn bao giờ. Đời người nông dân kham khổ, ai lại mặc áo sơ mi? Hai anh em hai số phận, chú hai chưa bao giờ biết cái khổ của anh trai, còn bác cả biết em khổ xong cũng bất lực vì hèn kém. Trong lúc rối ren như thế, cái Vân đã học hết kỳ ở trường chuyên, chuẩn bị về nhà ôn thi. Cả nhà cùng nhau đi nhận thưởng khắp nơi. Ai phỏng vấn con bé cũng khen bố mẹ. Từ nhỏ bố mẹ đã luôn hỏi con thích làm gì. Con muốn làm bác sĩ cứu người. Bố mẹ đi khắp nơi kể con chính là cô bác sĩ tương lai. Chính vì thế mà con mới có động lực học tập rồi thành công như thế này. Thím Huyền vẽ mấy vòng tròn trước mặt chú hai, diễn tả lời con gái. Ông ngượng ngùng gãi đầu đưa tay lên ngực nói. Con bé ở trong này đó, con bé là trái tim của tôi đấy. Thím Huyền hiểu, đưa cái Nam chú bế, rồi cả nhà lại dắt nhau về quê. Vân được học bổng người ta cho nhiều lắm, tiền học chẳng phải lo lắng đến. Con bé tự mua được cho mình một chiếc xe máy giá rẻ, mua cho bố ít thuốc bổ và một cái vòng tay cho mẹ. Nghe kể chuyện về bác cả, nó cũng xót xa. Thôi mà bố mẹ, bác cả cũng có nỗi khổ. Hồi nhỏ bác cũng thương con, dạy con học. Giờ bác khó khăn, con có tiền học rồi, bố mẹ cứ thư thả cho bác ấy một thời gian. Còn bà nội à? Mẹ không được nhân nhượng bà với bác Tư nữa, nhớ chưa? Nhớ rồi, tôi nhớ rồi mà bà trẻ ạ. Thời gian trôi đi, bác cả vẫn gửi tiền đầy đủ. Đồng thời trong các cuộc gọi điện còn truyền lời của bà Mau dành cho con trai út. Tao có nói thế thôi nhưng nó là con tao. Đời nào tao giận nó được lâu. Vậy mà nó vô tâm đến thế, quên mất bà già này luôn. Tao đã bảo là kiểu gì cũng trả nó vàng rồi. Mà đấy, anh nó trả nó rồi đó thôi. Nó vẫn còn giận dỗi không thăm tao. Bác cả bóp trán đau đầu khuyên. Thôi đấy chú thím xem. Bà cứ nói lắm lắm. Chịu được thì đến thăm nom xem sao. Còn không thì kệ bà đi. Mấy nay bà đi chơi khắp phố xem chừng vẫn khỏe lắm. Chị dâu chú thím được cái lắm mồm thôi, chứ chăm bà cũng khéo. Chú hai gật đầu ra hiệu. Nếu mẹ sống tốt thì thôi, có tụi em lại nhiều khê ra. Bao giờ gần Tết tụi em đến thăm anh chị. Còn 1 tháng nữa là Tết. Vợ chồng hai Huyền chưa kịp về mà đã có chuyện. Bà Mau gọi điện giục giã bảo hai người lên nhà bác cả. Vì bác mất tích rồi, không liên lạc được suốt 1 ngày nay. Cãi nhau tỏi thì chuyện người thân vẫn không thể bỏ qua. Hai vợ chồng gửi con cho bà ngoại rồi bắt xe đi. Đến nơi hỏi rõ chuyện mới hay, bác cả chưa đủ thâm niên làm hiệu phó. Lúc thầy hiệu phó cũ về hưu, vì muốn thăng chức nhanh, bác đã đút tiền cho người ta để thế chỗ. Số tiền nào có phải 50 triệu đơn giản thế, mất hàng trăm. Ghế chưa được ấm chỗ thì có người tố cáo. Người ta đánh giấy đình chỉ công tác cho điều tra. Tao biết đâu, người ta bảo có thể phải đi tù ấy. Đi tù? Bà Mau khóc hết nước mắt, còn bác Tư thì vùng vằng trách mẹ chồng.
Tại bà đấy. Nhà con đã bảo rồi, chỉ mấy năm nữa thôi cũng đủ thành tích là kiểu gì cũng lên. Bà khăng khăng đòi cướp ghế người khác cho bằng được. Giờ người ta bảo chắc chắn là bị đuổi khỏi ngành ấy. Lấy gì nuôi con, lấy gì mà sống. Bà bớt tham lam đi có được không? Bà mau nghe trách mình thì vặc lại. Thế con nào mắng nó không có chí tiến thủ, bảo nó phải chớp thời cơ. Mày ham cái chức vợ phó hiệu trưởng giờ còn đổ lên đầu tao là thế nào? Hai người đàn bà ỉ ôi đổ hết tội cho nhau. Lo thiên hạ bàn tán, lo cơm ăn áo mặc, chẳng ai lo chồng họ, con trai họ đang ở đâu rồi. Chú hai bực lắm mới đập bàn. Thím Huyền vội hỏi. Thế bây giờ bác cả ở chỗ nào rồi? Có ai nói cho tụi con biết được không? Mẹ chồng giận dỗi. Ai biết nó ở đâu? Nó không liên lạc với nhà cả một ngày rồi. Điện thoại không mang. Tao biết nó ở đâu tao chết liền. Mày tìm anh về cho mẹ đi. Nó mà có mệnh hệ gì. Thôi được rồi, đau đầu quá. Thím Huyền cắt ngang, hỏi han xem trước khi đi bác cả có biểu hiện gì khác lạ không. Cũng chẳng ai để ý luôn. Rốt cuộc người trong nhà này bị cái gì vậy trời? Chú hai bối rối đi quanh nhà, chợt kéo vào dậy. Thím còn đang ngơ ngác đã bị lôi đi mất. Bà Mau ở đằng sau gọi giật. Mày đi đâu đấy? Mày tàn nhẫn đến nỗi bỏ rơi anh mày sao? Tưởng chú hai đưa thím Huyền đi đâu, hóa ra là bắt xe về lại thôn Trại Ngỗng. Lúc ấy đã khuya rồi. Ánh trăng hắt lên đường làng một màu bàng bạc. Theo đường cũ, chú thẳng tiến về phía cánh cổng làng. Ở đó có một trại ngỗng từ thời còn hợp tác xã, nay đã bỏ hoang. Đám trẻ con thường tụ tập ở đây thả diều, trốn tìm, bắt dế. Ở đây có kỷ niệm của tất cả những đứa trẻ thôn Trại Ngỗng. Dưới ánh trăng có một người đàn ông đang tựa lưng vào tấm lưới rỉ sét, nốc từng hớp rượu. Thấy động, người đàn ông ấy ngước lên. Có phải anh sắp chết hay không? Mà lại mơ thấy được đi thả diều cùng mày. Hai ơi, anh được đi chơi với mày có đúng một lần. Lần đó bị mẹ đánh. Ông nói rồi gục xuống bãi cỏ. Xung quanh 5-7 chai rượu nằm lăn lóc. Cả người bác cả nồng nặc mùi rượu. Sống mũi chú hai cay xè. Khom người đỡ anh trai dậy. Cứ hức hức khóc. Anh cả vẫn lèm bèm. Anh cũng muốn giống mày. Có bạn bè được đi thả diều. Thôi, mày để anh chết ở đây đi. Về còn thiết gì nữa. Mẹ bảo anh vô dụng. Đồng nghiệp, học trò biết hết anh hối lộ rồi. Một thầy giáo mà đi hối lộ. Chú hai gục đầu lên trên tấm lưng gầy của anh trai, vỗ về nhẹ nhẹ. Bác cả còn đang xúc động, bỗng ôn hòa hẳn đi rồi chìm vào giấc ngủ như đứa trẻ. Quá nửa cuộc đời, làm đến chức nọ ông kia. Vậy mà cái ôm của em trai làm ông cười rất ngọt. Mình về nhà thôi. Chú hai lại ra hiệu, nhưng bác cả ngủ thiếp rồi không nhìn thấy. Thím Huyền phụ chồng đưa bác cả đến trạm xá. Họ lại đuổi lên viện. Uống nhiều rượu thế này có nguy cơ ngộ độc rồi. Cái này nguy hiểm lắm đó. Đưa bác ý lên viện đi. Bác cả ngủ ly bì mà hơi thở yếu ớt, trông có vẻ nguy ngập thật. Thế là hai vợ chồng lại tất tả đưa bác lên viện, đồng thời gọi điện cho bà Mau với bác Tư về nhà ngay. May mắn rằng tình trạng ngộ độc rượu không nặng lắm. Khi mọi người đến, bác đã dần tỉnh. Tại sao mày ngu dại thế hả? Có gì thì từ từ nói. Mày bỏ đi như thế không thấy vợ con ở nhà lo lắng khóc lóc hay gì? Bà Mau thấy con trai tỉnh bèn mắng xa xả, khiến cho y tá phải nhắc nhở. Còn bác Tư không dám nói gì, chỉ thút thít. Tôi biết mình giận tôi. Tôi không hiểu cho mình. Nhưng mà chúng ta còn thằng Vinh. Tôi thương mình đừng làm điều dại dột. Dù có thế nào, chúng ta vẫn làm lại được mà. Bác cả chỉ xoa đầu thằng Vinh đang nũng nịu gọi bố, rồi nghiêng đầu sang một bên. Tôi biết rồi, tôi hiểu rồi. Giờ tôi đang mệt. Mình với mẹ về trước đi. Khi nào khỏe, tôi sẽ về để giải quyết mọi chuyện. Giải quyết mọi chuyện trong lời của bác cả là viết bản kiểm điểm đọc trước toàn trường, trước học trò của mình, rồi chấp nhận quyết định bị đuổi khỏi ngành. Do thành thật nhận lỗi, cộng với có ý thức nộp phạt, nên bác chỉ lãnh án 6 tháng tù treo. Bác cả làm giáo viên giỏi, thương học trò, tuy nhiên vướng phải án hối lộ. Bao nhiêu hình tượng tốt đã sụp đổ bằng hết. Học trò chỉ tiếc nuối nhắc về ông, chứ không có ai thăm Tết hoặc là chào tạm biệt thầy. Một đời đưa đỏ kết thúc một cách cô độc. Bác Tư kể,
Từ lúc chồng thất thế đã không dám lớn giọng với người khác nữa, nhưng thi thoảng vẫn nhìn thím Huyền ghét bỏ. Còn bà Mau không hiểu sao con trai cả được thương yêu lại xa lánh mình, ngày nào cũng lẩm bẩm chửi mắng. Đẻ được 2 đứa con, đứa nào cũng bội bạc. Năm ấy bà đã già, chân tay gặp gió mùa đông bắc bị tê cứng cả, không đi đâu được nữa. Bác Tư cũng phải đi kiếm tiền, chẳng chăm bà được mấy. Mỗi lúc đi làm về, bà lại hử trách con dâu vô tâm. Bác cả quát: Mẹ làm cho vợ chồng thằng Hai không sống nổi rồi, giờ còn muốn đuổi nốt tụi con ra đi hay gì? Thấy con trai căng thẳng thế, bà chỉ biết ấm ức rơi lệ. Tao cũng chỉ vì thương tụi mày mà. Bác cả chẳng rảnh rỗi lâu, mới nghỉ dạy học đã xin được chân bảo vệ làm xuyên Tết. Hai vợ chồng cũng dọn về làng, bà Mau vẫn ở với con trai trưởng. Bác cả bắt đầu viết sách để kiếm thêm tiền. Tất nhiên không dám để tên mình, mà phải bán lại cho người khác. Kiến thức bao năm học giờ phải viết ra dưới danh nghĩa của người khác, chẳng còn gì tủi nhục bằng. Tết đến thật gần, thím Huyền chuẩn bị cho Tết từ rất sớm. Muối dưa hành, mua lá gói bánh chưng, măng khô, đặt gà. Có bao nhiêu chuyện xảy ra vẫn phải ăn một cái Tết cho đầy đủ, dư dả. Thím còn làm mấy gánh bánh đúc mang ra chợ bán, góp vui với người ta. Tiếng cười cứ sang sảng cả một góc chợ. Còn lúc mặc cả đúng là kinh hồn. Chẳng hổ danh đứa con dâu cãi mẹ chồng chem chẻm trong lời đồn đại của người đời. Không khí mùa xuân len vào mỗi ngõ nhỏ. Chưa cần thấy đảo mai đã thấy lòng người rộn rã. Bác cả không về đón Tết. Chú Hai xách 2 chai rượu với mấy con mực đến tìm anh chiều 30. Làm buổi tất niên chỉ có 2 anh em. Bác cả đã vui hơn rồi, đã chấp nhận rằng giờ mình là một ông bác bụng bự vui tính. Ông cầm cái đũa lên gõ keng keng vào chén rồi hát tình ca. Bác Tư đến thăm chồng, cứ nấn ná mãi chẳng dám cắt ngang. Chú Hai thấy vậy bèn đứng lên nhường chỗ cho chị dâu. Thôi chú cứ ngồi đi. Chú Hai lắc lắc, bác cả phải dịch nghĩa. Thôi mình cứ ngồi xuống đi, thằng Hai còn phải về cúng giao thừa với vợ. Chú Hai gãi đầu cười hề hề. Chú hay quên, dường như đã quên hết những khổ cực mà mình phải chịu. Còn bác Tư chẳng dám quên, cứ cúi đầu lảng tránh. Chú Hai không xen vào câu chuyện giữa vợ chồng nhà người ta, chạy vội về nhà. Thím Huyền đang đun nước sôi, giục chồng mau làm lông gà. Cái Vân loay hoay vớt bánh chưng, còn em Nam quét nhà cửa sạch sẽ. Trong một năm chẳng biết mưu sinh bận rộn thế nào, thời gian chuyển mùa lúc nào cũng diễn ra thật chậm. Đúng giao thừa, thím Huyền thay một bộ quần áo mới, dịu dàng, chắp tay trước bàn thờ tổ tiên lầm rầm khấn vái. Cái búi tóc nghiêng nghiêng làm cho mặt thím đằm thắm hơn, bớt cái vẻ gai góc hàng ngày. Chú Hai ngắm nhìn vợ, chắp tay mà không quên cười. Đúng lúc ấy cái Vân ngồi xuống bên cạnh bố, gài lên tai ông một cái hộp nhựa. Bố có nghe con nói gì không? Bỗng nhiên bao âm thanh ùa vào trong tai như ong vỡ tổ. Chú Hai choáng mất một lúc. Âm thanh đầu tiên ông nghe thấy là tiếng của vợ ông đang đọc bài khấn. Đã lâu không nghe thấy âm thanh, ông vốn đã quên mỗi từ, mỗi tiếng có ý nghĩa gì. Chỉ thấy đó là điềm lành phủ xuống cuộc đời mình. Cái Vân cười tươi nói với bố. Con tham gia nghiên cứu khoa học, người ta bảo đề tài có triển vọng, sẽ có thưởng. Giảng viên cho con ứng trước cái này, nói là công nghệ mới. Máy trợ thính có thể giúp bố nghe được tiếng nói, nhưng mà tiếng hơi nhỏ, hơi khó chịu một chút. Con bé nói xong, thím Huyền cong tay lại trước án. 4 mùa không hạ ách nào xâm, 8 tiết không có điểm lành tiếp ứng, dãi tấm lòng thành cúi xin chứng giám. Năm ấy mùa xuân rất ấm và không có mưa phùn, đào nở bung ra đẹp nhất đúng lúc giao thừa. Thím Huyền chép miệng. May mà trời thương, trước Tết mà ấm thế này thì hoa đào ế hết, giờ ấm lại đẹp quá. Quý vị thân mến, quý vị vừa nghe xong truyện ngắn Coi khinh dâu nghèo của tác giả Thạch Thảo qua diễn đọc của Thu Hà. Sau khi nghe xong bộ truyện này, quý vị có cảm nhận như thế nào? Hãy để lại bình luận để cho Lúa Vàng cũng như tác giả cùng được biết nhé. Còn bây giờ xin kính chúc quý vị có một giấc ngủ thật ngon. Xin kính chào và hẹn gặp lại.